Ở bài tập tiếp theo thì mình hướng dẫn mọi người tạo một cái câu mở đầu như thế này nhá. Đó, mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm như này. Và một số cái hiệu ứng nó nâng cao như này nhá. Đó, một số cái hiệu ứng về motion graphic như này. Ok, đầu tiên chúng ta tạo cho nó một cái soi. New soi. Ở đây mình cho nó thành màu trắng đi. Ở đây mình đặt kích thước là 1080 nha các bạn. Đó, mình sẽ đường như thế này. Sau đó mọi người chuyển sang hình ellipse cho mình. Chúng ta tạo được một cái mask như này. Đây. Quy. Ta lệnh quy nhé, để sao tạo hình ellipse đi. Rồi ta nhấp vào đây. Ok. Đó, tạo cho chúng ta một cái mask như này nhá. Sau đó mình Ctrl D hai cái mask này lên. Cái mask này sau đó mình chọn chế độ different nhá. Ở chế độ different này sau đó chúng ta cho nó cái mask này nó bé lại. Đó. Thì như này chúng ta đã tạo được một cái hình vành khăn nó như này nha mọi người. Ok, nó đơn giản như vậy thôi. Ok, và như vậy ở cái mask 1 đây này mình sẽ ví dụ như ở trong cái mask 1 này nha mọi người. Từ lúc nãy là mình chỉ cho mọi người là khi chúng ta chỉnh cái hệ số này chúng ta biết nó sẽ tạo thành hình vành khăn thôi. Nhưng ở đây thì mình sẽ để nó về không nha. Tiếp tục như vậy thì như ở cái mask đầu tiên này thì mình sẽ để trừ 45. Đó, mình sẽ để trừ 45. Ví dụ đây mình sẽ cho nó về không, được chưa? Mình sẽ lại cho nó về không này. Đó. Lúc này thì mình sẽ lại để cái mask 2 này thành trừ 45 nha. Lúc này mình sẽ đây cái mask 2 này mình để trừ 45, mình lại cho nó bằng không này. Đến giây thứ hai này mình đến đây mình sẽ lại để nó về không nhá. Như vậy chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng nhấp nháy như này. Đó, các bạn thể thấy không, chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng nhấp nháy như thế này là vì do đó chúng ta sẽ có được hiệu ứng nhấp nháy như này là vì do chúng ta ấy nhá. Vì ở cái mask đầu tiên đi là mình cái mask đầu tiên thì mình để là cái mask đầu tiên thì do là mình đang để là trừ 45 về không. Sau đó mình cho ở cái điểm giao nhau 1 giây này thì cái mask 2 mình lại cho thành trừ 45, nó lại trở về không thì nó được hiệu ứng như này. Ở đây thì nó to quá thì mình có thể thu nhỏ nó lại, được chưa? Đó, mình có thể thu nó nhỏ nó lại. Thì nó hiệu ứng nó đơn giản như vậy thôi. Tiếp theo nữa thì mình copy 4 cái hình ra. Copy ra. Mình sẽ copy nó ra nha các bạn. 3-4 hình thôi. Ví dụ như hình tròn 2 này thì mình di chuyển nó ra. Chuyển nó ra đây mà mình cho nó cái tỷ lệ nó bé xuống. Đó, nó chỉ cần tầm như này thôi. Để kiểu như mình đang, còn mình ở đây là mình đang làm cái hiệu ứng đã kiểu của cái pháo hoa nổ mà. Rồi, mình sẽ cho nó tầm như này. Tiếp theo nữa thì mình sẽ lại di chuyển nó ra đây. Mình sẽ cho nó, mình nhét đây đi. Đó, kiểu như này nhá. Đó, nó như này. Cái kiểu chúng ta đang làm một cái hiệu ứng mà cái kiểu các bông pháo hoa nổ kiểu trong ngày chúng ta đang bắn pháo hoa ấy. Thấy chưa? Sau đó mọi người tạo cho mình 4 cái xoay như này đây. Tiếp theo chúng ta tạo thêm cho mình một cái Shape layer đi. Được chưa? Sau đó chúng ta ướt cái hình chữ nhật đây cho mình. Nét tao ra vào đây. Mình thêm nó chức năng fill đi. Mình thêm cho nó cho ke đi. Ok, nó như thế này đi. Mình sẽ di chuyển nó lên đây. Ví dụ như ở đây mình nét thật ra là dai này thì mình sẽ cho nó thành như này. Đó, mình sẽ cho nó nhỏ thành nhỏ nhỏ như này thôi. Như này mình di chuyển nó ra. Đó, kiểu như này đi. Mình đổi nó thành màu trắng đi. Ok. Khi đấy thì mình sẽ có được một cái hình tròn như này. Nếu mình thấy nó vẫn còn to quá thì mình tiếp tục cho nó nhỏ lại. Đó, nó như thế này.
Được chưa? Mình có thể cho thằng này nó nhỏ lại đi. Ok, mình sẽ tạo được một cái hình như này. Nó đơn giản như này thôi. Tiếp theo nữa là mình thêm cái chức năng repeater cho nó nhá. Ok, để mọi người sẽ thêm chức năng repeater này như này cho nó nhá. Tiếp theo thì ta thêm chức năng repeater cho nó nhá. Ok, mình sẽ thêm chức năng repeater cho thằng Boston này. Trong hiệu ứng repeater thì ta ví dụ như ở đây mình sẽ tăng nó lên thành 12. Và chúng ta phải nhớ giúp mình là như này này, là 12 thì là 360 độ chia cho 12 thì có phải nó được góc 30 độ không? Thì ở đây cái rotation chúng ta phải sửa thành 30 độ. Thì chúng ta sẽ được một cái hình tròn nó như thế này nhá. Còn ví dụ như mình sửa thành 36 độ thì 36 độ thì nó chỉ còn là có 10 hình thôi. Thì chúng ta chỉ được tạo có 10 hình thôi. Đó. Thì đó là 30 độ hoặc 36 độ tùy các bạn. Lúc ấy chúng ta đang cần mở rộng cái loe của cái pháo hoa nó nở ra đúng không? Thì chúng ta phải dùng cái chức năng repeater như thế này nhá. Ok. Tiếp theo là mọi người tạo cho mình cái chỉ số dai này của cái của cái hình vuông đấy. Thì mọi người cho chạy từ 0 cho đến cái kích thước mà chúng ta tạo ra vật thể rồi lại cho nó chạy về 0. Thì lập tức chúng ta sẽ có cảm giác như chúng ta đang làm một cái bông, một cái pháo hoa đang nổ nhá. Đó, nó sẽ là như thế này. Đó. Ok. Tiếp tục như vậy thì mình sẽ copy ra một số, rồi mình để V1 đi. Mình copy ra Ctrl D. Mình copy ra số 2 thì cái position này mình sẽ di chuyển nó ra đây. Chờ lệnh S này, lệnh S này thì mình sẽ cho nó nhỏ lại, được chưa? Đó, mình sẽ cho nó nhỏ lại và mình sẽ di chuyển nó xuống đây. Xuống cái ô đó như thế này. Nó căn tương đương chuẩn một chút so với thằng cái này là do mình đã chỉnh mất scale rồi. Ok, như thế này. Đó, chúng ta như vậy thì mình sẽ có, đó, mình sẽ có hai cái hình như thế này. Di chuyển nó sẽ như thế này, kiểu hình pháo hoa nó sẽ như thế này nhá. Thì tiếp theo mình sẽ gọi là copy tương tự vậy, thì mình copy ra hai gỗ này nữa như thế này thì mình sẽ tạo được một cái hiệu ứng nó hình pháo hoa kiểu như thế này nhá. Tiếp theo nữa thì mình có thể thêm cái hiệu ứng chim pad vào đây cho mọi người nhá. Mọi người thêm hiệu ứng chim pad vào cho mình. Trong cái chim pad này từ start của mình này chạy từ 100 về 0 trong thời gian đầu tiên. Đó, mọi người có thể thấy ra là cái chim pad nó sẽ chạy được như này. Thì đó, đấy, mọi người có thể thấy là cái chim pad của mình nó sẽ chạy từ 100 về đến 0. Được chưa? Tiếp theo mình sẽ cho từ dây số 1 đến dây số 2 thì mình sẽ cho en chạy từ 0 về, từ 100% về 0 nha. Đó. Thì khi đấy thì mình có thể tạo được một cái cảm giác là trông nó, đó, nó kiểu pháo hoa nó sẽ được cái hình nó thu nhọn như thế này nha mọi người. Đó, nó sẽ bị cái đầu nó dẹt lại nhá. Đó là một cái hướng khá là hay, thì mọi người cần phải bổ sung thêm vào nữa để cho pháo hoa trông nó đẹp hơn.